Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu một số phụ liệu và dụng cụ thêu tay cơ bản nhé. Dụng cụ đầu tiên là cung thêu. Có rất nhiều loại cung thêu khác nhau, tuy nhiên phổ biến nhất vẫn là cung thêu dạng tròn. Cung thêu dạng tròn thường có chất liệu bằng gỗ hoặc bằng nhựa. Về cấu trúc, cung thêu gồm có hai khung, một khung trong khép kín và cố định, còn khung ngoài thường có vít kim loại giúp tháo và lắp hai bộ phận của cung thêu một cách dễ dàng, đồng thời điều chỉnh độ chặt khi căng cung thêu. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách căng cung thêu. Đầu tiên, ta tách rời hai khung trong và ngoài, đặt khung trong lên trên một mặt phẳng, đặt vải lên trên khung bên trong, sao cho vị trí của mẫu thêu nằm trong chu vi của khung. Sau đó, chúng ta đặt khung bên ngoài lên, ấn xuống sao cho hai khung khớp vào nhau. Cuối cùng, chỉ cần điều chỉnh vít để siết chặt khung thêu, kéo vải ở rìa của khung thêu sao cho bề mặt vải trên khung thêu đạt độ căng như mong muốn. Các bạn nên giữ cho phần vải ở rìa khung thêu được căng thẳng và không bị nhăn nhúm. Nhiệm vụ của khung thêu là giúp căng thẳng bề mặt vải khi thêu để dễ dàng thực hiện các mũi thêu chính xác, đặc biệt là các mũi thêu cần thực hiện trên một bề mặt phẳng, giúp không làm nhăn vải khi thành phẩm, đồng thời tránh kim đâm vào các phần vải rũ xung quanh mẫu thêu khi thực hiện thêu. Tiếp theo, chúng ta cần trang bị kim thêu. Kim thêu là loại kim có lỗ xỏ kim hẹp và dài, giúp không lộ chân chỉ khi thêu. Kim thêu có rất nhiều kích cỡ khác nhau, nhưng kích cỡ phổ biến nhất là từ size 5 đến size 10. Các bạn nên lựa chọn kích cỡ kim thêu phù hợp cho từng loại vải và số canh chỉ chúng ta dùng để thêu. Tiếp theo, chúng ta cần trang bị hai loại kéo với hai mục đích sử dụng khác nhau. Loại kéo to và nặng hơn để cắt vải, loại kéo nhỏ để cắt chỉ thêu. Kéo cắt chỉ thêu thường có mũi nhọn và cong, rất bén để dễ dàng tiếp xúc bề mặt vải và cắt sát chỉ trên bề mặt vải. Kéo rất quan trọng và quyết định chất lượng của sản phẩm thêu. Vì thế, nên chọn loại kéo phù hợp với thói quen sử dụng của cá nhân. Dùng kéo đúng với mục đích sử dụng. Các bạn nên bảo quản kéo cẩn thận, tránh rơi rớt, va đập sẽ dễ làm hỏng kéo. Nên bảo trì kéo thường xuyên bằng cách tra dầu vào ốc để kéo có tuổi thọ sử dụng lâu dài hơn. Tiếp theo là dụng cụ đo. Các bạn có thể sử dụng thước thẳng hoặc thước dây tùy thích. Cuối cùng, chúng ta cần bút và giấy in hoặc giấy than để có thể in và sang mẫu lên vải. Để in và sang mẫu lên vải sáng màu, chúng ta có thể sử dụng bút chì hoặc các loại bút chuyên dụng có màu tối phù hợp vẽ lên vải. Ngược lại, chúng ta sử dụng bút sáng màu để in và sang mẫu lên vải có nền tối. Trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại bút hỗ trợ in mẫu lên vải rất tiện lợi. Các bạn có thể tìm hiểu thêm tại các cửa hàng bán phụ liệu may và thêu. Chúng ta sẽ cần đến vải để thực hành thêu. Trong thực tế có thể thêu lên rất nhiều loại vải khác nhau. Tuy nhiên, nếu mới tập thêu, bạn nên chọn loại vải không quá mềm, cũng không quá cứng, đồng thời không có độ co giãn vì sẽ khó căng cung thêu và khó thực hành các mũi thêu. Phụ liệu tiếp theo rất quan trọng quyết định đến chất lượng của mẫu thêu, đó là chỉ thêu. Chỉ thêu có rất nhiều loại khác nhau, tuy nhiên có thể phân loại theo chất liệu và màu sắc. Về chất liệu, chỉ thêu cơ bản trên vải thông thường gồm có 3 loại: chỉ cô tông, chỉ tơ, chỉ ánh kim hay còn gọi là chỉ kim tuyến. Chỉ cô tông là loại chỉ phổ biến nhất và có giá thành thấp hơn so với chỉ tơ và chỉ ánh kim. Chỉ cô tông cũng là lựa chọn tốt cho các bạn mới tập thêu. Chỉ tơ là loại chỉ mềm, sợi nhỏ, có độ bóng tốt, thường dùng thêu lên các chất liệu mỏng hoặc các mẫu thêu đòi hỏi có độ bóng mịn của thành phẩm. Vì thế, chỉ tơ cũng thường được dùng để thêu tranh. Chỉ ánh kim là loại chỉ có độ óng ánh và lấp lánh, có thể tương phản khi gặp ánh sáng. Chỉ ánh kim có giá thành cao hơn so với chỉ tơ và chỉ cô tông. Khi phân loại về mặt màu sắc, chỉ gồm có 3 loại: chỉ nhuộm một màu còn gọi là chỉ gam, chỉ nhuộm phối hợp từ đậm đến nhạt cùng một tông màu gọi là chỉ lam, chỉ nhuộm phối hợp nhiều màu trên cùng một sợi chỉ. Khi chọn chỉ thêu, ngoài màu sắc, các bạn nên chọn loại chỉ có chất liệu phù hợp với mẫu thêu. Nên chọn chỉ đạt chuẩn. Chỉ đạt chuẩn có độ chắc chắn, không dễ dàng bị đứt khi thêu, có độ bóng mịn tự nhiên, không phai màu và được nhuộm theo bảng màu chuẩn.
Nếu bạn mới tập thêu nên sử dụng các loại chỉ có giá thành tương đối, vì trong quá trình tập thêu chúng ta cần thêu nháp rất nhiều lần. Khi thêu sản phẩm ứng dụng có thể sử dụng các loại chỉ cao cấp hơn để thành phẩm có chất lượng tốt hơn. Sau đây mình sẽ chia sẻ với các bạn cách cắt chỉ. Một con chỉ thêu sẽ có độ dài tép chỉ khoảng 8 mét và mỗi tép chỉ sẽ có 6 sợi chỉ nhỏ. Khi thêu chúng ta sẽ rút từng sợi chỉ từ tép chỉ, nhưng việc đầu tiên chúng ta cần cắt con chỉ thành nhiều tép chỉ khác nhau. Các bạn có thể sử dụng thước để đo độ dài của tép chỉ, thường là khoảng 1m đến 1m2. Sau đó chúng ta cắt tại vị trí vừa đánh dấu. Sau đây mình sẽ chia sẻ với các bạn cách cắt chỉ lam. Các bạn kéo chỉ ra khỏi con chỉ, sau đó so hai tép chỉ với nhau, từ màu đậm đến màu nhạt hoặc ngược lại, sao cho hai tép chỉ có màu tương đồng với nhau. Sau đó sẽ cắt chỉ tại vị trí hai tép chỉ bắt đầu trùng màu với nhau. Như vậy chúng ta vừa điểm qua các dụng cụ và phụ liệu cơ bản dùng cho thêu tay. Còn chần chờ gì nữa, chúng ta cùng nhau chuẩn bị dụng cụ và phụ liệu để bắt đầu thực hành với nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp các bạn trong video lần tới.